Vì sao đến tận hôm nay, thế giới vẫn chưa có một cây cầu xuyên lục địa nối châu Âu và châu Phi? Nghe thì tưởng đơn giản, khoảng cách giữa châu Âu và châu Phi ở điểm gần nhất, tức là eo biển Gibraltar, chỉ khoảng 14 km. 14 km là gì? Nếu so với cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam hiện nay, cầu Tân Vũ Lạch Huyện khoảng 5,4 km, thì nó gấp khoảng 2,5 lần. Nhưng so với nhiều cây cầu lớn trên thế giới thì sao? Con số này không phải là quá đáng sợ. Hãy thử so với cây cầu vượt biển dài nhất thế giới của Trung Quốc, cầu Hồng Kông Chu Hải Macau. Nó giống như một con rồng thép uốn mình trên biển và nối liền ba cái khu vực kia của Trung Quốc với tổng chiều dài khoảng 55 km, trong đó có tới 38 km là cầu vượt biển và đặc biệt còn kết hợp hơn 6 đến 7 km hầm ngầm dưới đáy biển, một giải pháp cực kỳ hiếm để vừa đảm bảo giao thông, vừa không cản trở tàu lớn đi lại. Công trình này tiêu tốn hơn 20 tỷ đô la Mỹ, mất gần 9 năm thi công, sử dụng hàng triệu tấn thép, đủ để xây dựng hàng chục tháp Eiffel và được thiết kế để chịu đựng động đất cấp 8, bão lớn và tuổi thọ lên tới 120 năm. Vậy tại sao nhân loại vốn đã xây được những thứ như là đảo nhân tạo, tàu ngầm hạt nhân hay thậm chí là trạm vũ trụ, rồi cả những cây cầu vượt biển dài như vừa rồi, lại chưa từng dựng một cây cầu nối hai châu lục ngay trước mắt? Câu trả lời không nằm ở một lý do duy nhất, nó là sự chồng chéo của địa lý, kỹ thuật, kinh tế, chính trị và cả tâm lý con người. Hãy quay trở lại với eo biển Gibraltar. Chúng ta đang nói đến 14 km. Chỉ nhìn trên bản đồ thì eo biển Gibraltar là một nơi rất hẹp giữa châu Âu và châu Phi. Nhưng thực tế dưới mặt nước lại là một thế giới hoàn toàn khác. Độ sâu trung bình ở đây khoảng 300 đến 900 m, có chỗ gần chạm ngưỡng 1000 m. Để dễ hình dung, những cây cầu vượt biển thông thường thì thường chỉ làm hiệu quả ở độ sâu vài chục mét. Còn ngay cả công trình đình đám, ví dụ như là cầu vượt biển Akashi Kaiko của Nhật Bản, cũng chỉ bắc qua vùng nước sâu khoảng 60 đến 70 mét. Nghĩa là eo biển Gibraltar sâu gấp cả chục lần. Và khi tăng độ sâu lên như vậy, việc đặt móng trụ không còn là bài toán xây dựng thông thường mà gần như chạm tới giới hạn công nghệ hiện đại. Chưa dừng lại ở đó, eo biển Gibraltar còn là nơi có hai thế giới khác nhau, hai thế giới nước va chạm trực tiếp. Đại Tây Dương thì lạnh, ít muối, còn Địa Trung Hải ấm và mặn hơn. Sự chênh lệch này tạo ra một hiện tượng rất hiếm, đó là dòng chảy hai lớp ngược chiều. Tức là cái lớp nước bên trên nó chảy một chiều, còn lớp nước bên dưới nó chảy một chiều. Và tốc độ chảy có thể đạt 3 đến 5 hải lý mỗi giờ, tức là khoảng 5 đến 9 km một giờ. Không quá lớn, nhưng với một công trình cố định dưới biển, đó là một lực kéo liên tục không ngừng nghỉ từ hai phía. Với kỹ sư, điều này đồng nghĩa với móng trụ luôn bị giằng co, độ ổn định bị giảm mạnh và vật liệu bị ăn mòn nhanh hơn bình thường. Trên mặt nước, mọi thứ cũng chẳng dễ chịu hơn. Khu vực này nổi tiếng với những loại gió có thể đổi hướng đột ngột, tốc độ từ 80 đến 100 km một giờ. Khi gió mạnh kết hợp cùng dòng chảy phức tạp, sóng biển có thể cao 3 đến 5 mét, tạo ra môi trường cực kỳ khác biệt. Với một cây cầu dài hàng chục cây số, đây gần như là kẻ thù số 1, bởi chỉ cần dao động nhỏ nhưng kéo dài, toàn bộ kết cấu có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng theo thời gian. Làm cầu treo thì vấn đề cốt lõi là ở nhịp cầu, tức là khoảng cách giữa hai trụ chính. Cây cầu treo dài nhất thế giới hiện nay đó là Akashi Kaio ở Nhật Bản, có nhịp cầu là 1991 m, đã là một kỳ tích kỹ thuật. Nhưng nếu muốn vượt qua eo biển Gibraltar, các kỹ sư ước tính nhịp cần dài từ 5.000 cho tới 10.000 m, tức là gấp 2 đến 5 lần kỷ lục hiện tại. Khi nhịp cầu tăng lên mức này, mọi thứ không còn tuyến tính nữa. Cáp treo phải chịu lực khổng lồ, tháp cầu phải cao và vững hơn rất nhiều, còn gió biển có thể gây ra những dao động cộng hưởng nguy hiểm. Chỉ cần một sai số nhỏ trong thiết kế hoặc thi công, hậu quả không còn là sự cố cục bộ mà còn có thể là thảm họa của toàn hệ thống. Như vậy, về mặt kỹ thuật, làm cầu nối giữa châu Âu và châu Phi đang là điều rất khó khăn. Nhiều người khi nghe đến chuyện này sẽ lập tức nghĩ, thôi không làm cầu thì mình đào hầm. Nhưng thực tế cả hai phương án này đều đã được nghiên cứu suốt nhiều thập kỷ. Và điều thú vị là phương án nào cũng vướng vào những bài toán gần như là chưa chạm tới công nghệ hiện nay. Hãy chuyển sang phương án hầm dưới biển. Nghe có vẻ an toàn hơn vì tránh được gió và sóng, nhưng thực tế lại mở ra một loạt những thách thức khác. Dự án hầm Gibraltar đã từng được Tây Ban Nha và Maroc nghiên cứu, với chiều dài dự kiến khoảng 38 cho đến 42 km và nằm ở độ sâu khoảng 300 m dưới đáy biển. Để so sánh thì cái hầm nổi tiếng nối từ Anh và Pháp, bạn biết là hầm nào không? Dài khoảng 50 km nhưng mà chỉ sâu khoảng 75 m. Nghĩa là hầm Gibraltar sẽ phải hoạt động trong môi trường sâu gấp khoảng 4 lần, nơi áp suất nước lớn hơn rất nhiều và mọi sai sót đều bị khuếch đại lên mức nguy hiểm. Khó khăn kỹ thuật không chỉ nằm ở độ sâu mà còn nằm ở địa chất.
Khu vực Gibraltar nằm gần ranh giới các mảng kiến tạo, có nguy cơ động đất và cấu trúc đáy biển phức tạp, khiến việc đào hầm trở nên cực kỳ rủi ro. Chưa kể đến các vấn đề hậu trường nhưng sống còn, ví dụ thông gió cho hàng chục km đường hầm, hệ thống thoát hiểm khi xảy ra sự cố và khả năng chống cháy trong môi trường kín. Tất cả những yếu tố này cộng lại khiến dự án không còn là một công trình giao thông đơn thuần nữa, mà giống như một bài kiểm tra quá khó của kỹ thuật, nơi mà các kỹ sư chưa chắc đã vượt qua được. Rồi, trong trường hợp nếu vượt qua được thì ai sẽ trả tiền cho dự án này? Đó là lại thêm một vướng mắc nữa. Các ước tính hiện nay cho thấy nếu thực sự triển khai một dự án nối châu Âu và châu Phi qua eo biển Gibraltar, chi phí có thể dao động từ 20 đến 50 tỷ đô la Mỹ, và trong những kịch bản tham vọng hơn, con số này hoàn toàn có thể vượt 100 tỷ đô la Mỹ. Để dễ hình dung, dự án mở rộng kênh đào Suez, một trong những công trình giao thông quan trọng nhất thế giới, cũng chỉ tiêu tốn khoảng 8 tỷ đô. Còn đường hầm nối giữa Anh và Pháp sau khi quy đổi theo giá trị hiện tại vào khoảng 21 tỷ đô. Nghĩa là cây cầu hoặc đường hầm xuyên Gibraltar nếu có sẽ nằm trong nhóm những dự án đắt đỏ nhất lịch sử hành tinh. Nhưng chi phí lớn chưa phải là vấn đề đau đầu nhất. Câu hỏi khiến người ta thực sự đau đầu đó là xây xong thì liệu có dùng đủ nhiều để hoàn vốn hay không? Hiện nay mỗi năm có hơn 100.000 tàu đi qua eo biển này, biến nó trở thành một trong những tuyến hàng hải nhộn nhịp nhất hành tinh. Và vận tải biển có một lợi thế gần như không thể thay thế. Nó rẻ hơn rất nhiều và có thể chở khối lượng hàng hóa khổng lồ mà đường bộ hay đường sắt không thể cạnh tranh. Một con tàu container đi bằng đường biển có chi phí thấp hơn đáng kể so với việc trả phí cầu hoặc hầm, chưa kể đến các chi phí vận chuyển đi kèm. Chính vì vậy, ngay cả khi cây cầu hoặc đường hầm được xây dựng, phần lớn hàng hóa quốc tế vẫn sẽ tiếp tục đi bằng đường biển như hiện nay. Điều này khiến nguồn thu từ phí qua lại khó có thể đạt mức đủ để bù đắp chi phí đầu tư khổng lồ ban đầu. Nói cách khác, đây là một dự án mà dòng tiền tương lai không đủ mạnh để nuôi chính nó, một điều tối kỵ trong các siêu dự án hạ tầng. Chưa hết, yếu tố kinh tế còn bị kéo xuống bởi sự chênh lệch phát triển giữa hai bờ. Khu vực Bắc Phi dù đang tăng trưởng, vẫn có mức thu nhập bình quân thấp hơn đáng kể so với châu Âu và nhu cầu vận tải đường bộ xuyên lục địa chưa đủ lớn để tạo ra một lưu lượng ổn định, dày đặc như các tuyến nội địa của châu Âu. Khi chưa có một dòng người dòng hàng đủ mạnh thì cây cầu dù có hoành tráng đến đâu cũng chỉ trở thành nơi để chụp ảnh selfie mà thôi. Nhưng tất cả những điều này vẫn chưa phải là lý do lớn nhất. Lý do lớn nhất nằm ở chính trị. Đây có lẽ là lý do nhạy cảm nhất và cũng là thứ mà nhiều người ít để ý khi nói về một cây cầu nối châu Âu với châu Phi. Với các nước châu Âu, câu chuyện không chỉ dừng lại ở hạ tầng giao thông mà là vấn đề biên giới và kiểm soát con người. Ngay cả khi chưa có cầu, những điểm như là Ceuta và Melilla đã trở thành điểm nóng di cư, nơi hàng chục nghìn người mỗi năm tìm cách vượt qua rào, leo tường hoặc là đi đường biển để vào châu Âu. Và bây giờ hãy thử hình dung nếu tồn tại một cây cầu cố định bắc qua eo biển Gibraltar. Khi đó hành trình vốn đầy rủi ro, phải vượt biển, phải đối mặt với sóng gió, thậm chí đánh đổi cả mạng sống, sẽ biến thành một tuyến đường có thể tiếp cận bằng phương tiện đường bộ, thậm chí là đi bộ. Điều này không chỉ làm giảm rủi ro mà còn làm tăng mạnh số lượng người sẵn sàng thử vận may bởi rào cản tự nhiên gần như sẽ bị xóa bỏ. Và lúc đó sẽ có một làn sóng từ châu Phi sang châu Âu. Hiện nay châu Phi đã có khoảng 1,4 tỷ người và dự báo có thể chạm mốc 2,5 tỷ người vào năm 2050. Trong khi châu Âu lại phải đối mặt với già hóa dân số và mức thu nhập cao hơn nhiều lần. Sự chênh lệch này tạo ra một lực hút, kéo dòng người từ phía Nam lên phía Bắc, và một cây cầu nếu xuất hiện sẽ vô tình trở thành con đường ngắn nhất để dòng chảy đó tăng tốc. Chính vì vậy, trong mắt nhiều quốc gia châu Âu, một cây cầu tốt nhất là không nên tồn tại. Một cây cầu không còn đơn thuần là một công trình giao thông mà là một hành lang di cư khổng lồ, thứ có thể làm thay đổi hoàn toàn cách họ kiểm soát biên giới. Và đó là rủi ro mà không phải quốc gia nào cũng sẵn sàng chấp nhận, dù về mặt kỹ thuật hay tài chính, có thể tìm được lời giải trong tương lai. Cuối cùng, nếu cây cầu này có tồn tại thì sao? Hãy hình dung một kịch bản, nếu bạn đứng ở miền Nam Tây Ban Nha, nổ máy xe, chạy thẳng lên một cây cầu dài 20 đến 30 cây số bắc qua eo biển Gibraltar, không cần tàu, không cần chở phà, không có sóng gió hay rủi ro trên biển. Chỉ sau khoảng 30 phút, cảnh quan trước mắt bạn đã thay đổi từ châu Âu sang châu Phi, chính xác là từ châu Phi sang châu Âu. Một hành trình mà trước đây mang tính liên lục địa, giờ lại đơn giản như chạy từ tỉnh này sang tỉnh kia. Nếu điều đó xảy ra, chắc chắn đây sẽ là một trong những thay đổi diễn ra cực nhanh. Du lịch có thể bùng nổ khi việc di chuyển trở nên dễ dàng chưa từng có. Thương mại đường bộ tăng mạnh khi hàng hóa có thêm một tuyến để kết nối trực tiếp. Nhưng đi kèm với đó là một chuỗi hệ quả không hề nhỏ, đặc biệt là khi áp lực nhập cư tăng vọt. Và đó cũng chính là lý do vì sao đến tận ngày hôm nay, cây cầu nối châu Âu và châu Phi vẫn chỉ nằm trên bản vẽ. Không phải vì con người không đủ khả năng, mà vì cái giá phải trả quá lớn so với lợi ích nhận được. Tóm lại là không phải không làm được mà là chưa nên làm.
Địa lý ở đây quá khắc nghiệt với độ sâu lớn, dòng chảy phức tạp và thời tiết khó lường. Kỹ thuật dù tiến bộ nhưng vẫn chưa đủ an toàn để đảm bảo một công trình tầm cỡ như vậy. Kinh tế thì chưa thuyết phục được, chi phí khổng lồ và khả năng hoàn vốn thì thấp. Chính trị thì lại cực kỳ nhạy cảm vì liên quan trực tiếp đến di cư. Và cuối cùng, lợi ích tổng thể vẫn chưa đủ lớn để vượt qua tất cả những rủi ro đó. Cây cầu này không thiếu công nghệ để xây dựng, nó thiếu một lý do đủ mạnh để tồn tại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.